Người, hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề Dembele là niềm hy vọng lớn nhất của PSG. Chân sút người Pháp đã có màn trình diễn ấn tượng để loại chính đội bóng cũ Barcelona và đưa PSG vào bán kết Champions League với 2 bàn thắng và một kiến tạo, cùng những pha bóng làm khổ hàng thủ tội nghiệp của Barcelona. Dembele đã có 2 trận đấu hay và bậc nhất của đời mình. Từ lúc anh nổi tiếng đến nay thì 2 trận đấu đã đủ để định anh vì sao Barcelona đặt cược vào anh với cái giá 140 triệu euro trong giấc mộng khỏa lấp vị trí mà Neymar đã để lại vào 5 năm trước. Người Barca đã ám ảnh vì sự mất mát của Neymar, nhưng họ không hiểu vì sao Neymar lại chọn Dembele. Những năm tháng Dembele ở Barca thì anh ở bệnh viện nhiều hơn là ở Nou Camp. Còn những lần ra sân thì đa số là rất là đáng quên. Tuy nhiên thì cái cách mà anh thi đấu ở tứ kết Champions League vừa rồi lại là hình ảnh của một Neymar ngày nào. Đó chính là một dáng hình mảnh khảnh, tốc độ cao, càn quét ở bên cánh như một cơn lốc. Người Catalonia không biết Dembele hay đến như vậy. Họ chỉ coi anh là một sản phẩm thừa thãi, một trong những nguyên nhân đã tạo lên bức tranh tài chính ảm đạm của Barcelona hôm nay. Tuy nhiên, đôi khi mọi thứ không phải là hay hoặc không hay, mà còn chính là sự phù hợp. Trái ngược với Real Madrid, ở Barca, rất ít người Pháp thành công. Ngoài ra, Dembele không giống những người Pháp mà Real lựa chọn. Dembele không phải là cầu thủ quan trọng kỷ luật trong bóng đá. Cựu danh thủ Mikel Silvestre từng nói, Dembele là một cầu thủ trẻ tài năng với những kỹ thuật đặc biệt nhất mà anh từng thấy kể từ lần cuối anh ta được xem là một người tương tự, đó là Ronaldo ở Manchester United. Nhưng mà tuy nhiên, trái ngược với một Ronaldo đã thiên bẩm lại còn say mê tập luyện, chăm sóc bản thân kỹ càng, thì Dembele lại ngược lại hoàn toàn. Anh chơi game thâu đêm suốt sáng và có một chế độ ăn uống bê tha cầu thả. Kết cục, khi đến Barca thì Dembele đã mang một thân hình tân thàn ma dại, bất cảm với chấn thương và bị đá văng ở các trận cầu đỉnh cao vì cơ bắp eo uột. Và đáng hận thay cho Barca, ngày Dembele xảy ra điều ấy, ngày Dembele thay đổi và ngày Dembele dành cho Xavi 10 bàn hay 2 kiến tạo trong 2 mùa để giúp Barca vô địch La Liga thì cũng là lúc anh nói lời ra đi. Xavi đã không muốn anh ra đi, nhưng 60 triệu euro là một cái giá rất tốt cho Barca, và quan trọng hơn hết là nó như một gáo nước lạnh không thể đẩy lại được. Dembele muốn giải thoát khỏi những sỉ nhục ở đất Tây Ban Nha. 140 triệu euro đã trở thành gánh nặng khó khó bỏ của Dembele, và anh quay lại quê mẹ nước Pháp để chữa lành. Luis Enrique đã tin tưởng giao ấn cho Dembele không chỉ bởi ông biết ông sẽ mất Mbappé vào mùa hè này, mà ông biết mình có một tài năng đặc biệt chưa từng được trao niềm tin xứng đáng, chưa bao giờ được huấn luyện viên một cách đúng đắn. Nhưng Enrique